Nhìn lại những tội ác của tên hung thủ ấu dâm qua những thước phim đầy ám ảnh trong HOPE, khán giả vẫn không thể thôi phẫn nộ cực độ khi biết tin nguyên bản hung thủ sắp được phóng thích. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Từng khiến cả đất nước Hàn Quốc rúng động, được dựng thành bộ phim tên hốt và làm cho người dân khắp thế giới phẫn nộ không thôi. Tên hung thủ ấu dâm cưỡng hiếp, hành hung dã man một cô bé 8 tuổi đã phải nhận lãnh bản án dành cho mình. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Thế nhưng dường như 12 năm tù vẫn chưa đủ thời gian để hắn ta quay trở lại với suy nghĩ của người bình thường. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hắn vẫn còn duy trì suy nghĩ khá sai lệch và được dự đoán có nguy cơ tái phạm cực cao. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mới đây, khi thông tin tên thủ phạm này sắp sửa được phóng thích, cư dân mạng khắp nơi đồng loạt bày tỏ sự phẫn nộ và cho rằng hắn ta nên bị tử hình thì mới xứng đáng. Một số bình luận của cư dân mạng thể hiện rõ sự giận dữ và đề nghị tên tội phạm nên chịu thêm án phạt chứ không nên được phóng thích. Tôi đã xem phim và khóc rất nhiều, đến khi đọc được tin này thì tôi thấy thực tế cô bé ấy phải chịu những điều kinh khủng hơn trên phim nhiều. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trên màn ảnh có thể người ta không dám chiếu hết. Thật ghê tởm, với tội ác như thế mà chịu có 12 năm tù, còn em ấy mãi mãi phải đeo cái túi hậu môn dạ cùng nỗi đau thể xác lẫn tinh thần. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhẹ ra phải cho hắn tử hình, thật ghê tởm. Tim tôi như ngừng thở khi đọc những tội ác mà nó gây ra trên người con bé. Tên ác quỷ đó lại nhẫn tâm như vậy với một đứa bé. Pháp luật có thể không tăng thêm bản án cho hắn nhưng nhân quả sẽ không buông tha đâu. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. 12 năm tù và 250 triệu chỉ để bồi thường cho việc cô bé mất khả năng làm mẹ, phải sử dụng hậu môn giả, chấn thương tâm lý và vết thương trên cơ thể. Cái giá này có quá hời cho tên ác nhân đó không? Hồi xem phim này nằm ôm con khóc cả đêm và bị ám ảnh suốt nhiều năm nay. Không ngờ sự thật còn kinh khủng khiếp hơn nhiều lần. Căm phẫn tột độ. Cũng vào thời điểm này, bộ phim hot của Hàn Quốc được dựng lên dựa trên vụ án ấu dâm kinh hoàng nói trên về bé Na Young cũng được đào mộ trở lại. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hot từng lấy nước mắt của không ít khán giả bởi nội dung quá mức kinh hoàng, ám ảnh và đau thương. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bộ phim lột tả diễn biến gây phẫn nộ và quá trình phục hồi sau chấn thương bị lạm dụng tình dục của bé gái 8 tuổi tên Sogun Lee. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giống như câu chuyện thực, Hot đã kể lại toàn bộ quá trình từ khi Sogun bị tên biến thái nọ bắt cóc, cưỡng hiếp, hành hung rồi khiến cô bé bị chấn thương nặng nề cả về thể xác lẫn tinh thần. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến khi được phát hiện và cứu chữa, bé gái phải mang theo di chứng cả đời. Tên biến thái đó khiến Sogun sợ hãi và muốn tránh xa cả người bố đẻ của mình vì anh là đàn ông. Thế nhưng sau đó, nhờ sự kiên trì và tình yêu dành cho con gái, hai bố con của Sogun đã cùng nhau vượt qua khó khăn để chữa lành tâm lý. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù vậy, đây chỉ là cái kết của phim hot mà thôi. Còn ở ngoài đời, cô bé Na Young vẫn phải sống với nỗi ám ảnh mỗi ngày và khó mà hồi phục được. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy tình hình hiện tại của bé Na Young đã trở nên tốt hơn hẳn lúc xưa nhưng cô bé vẫn rất rụt rè và ngại giao tiếp. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Được biết, bức tranh đầu tiên Na Young vẽ là chân dung của kẻ thủ phạm đã hiếp dâm chính mình một cách tàn bạo. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Cô bé vẽ hắn bị nhốt phía sau song sắt cùng các loại gián và chuột trong nhà tù. Chỉ nhìn qua bức hình cũng đủ thấu hiểu Na Giang đã thống hận và sợ hãi người đàn ông biến thái đó đến cỡ nào. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, Na Giang vẫn còn sợ hãi trước mọi hành động, dù là nhỏ nhất của những người xung quanh. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Em bị giật mình bởi mọi âm thanh và chỉ biết lấy hai tay che mặt.